Một con ong hoa lan có thể xấu đến mức nào? Dùng mất hết trời lương. Thật kinh khủng để mô tả. Một viên sapphire bay từ bầu trời. Ánh sáng kim loại chết tiệt này. Đừng để bị mê hoặc bởi vẻ ngoài xinh đẹp của anh ấy. Không tin, bạn xem thao tác tiếp theo của anh ta. Tìm kiếm lâu, Phong Lan cuối cùng cũng tìm được người tình trong mơ. Nơi này rất thích hợp để xây dựng một triều đại mới. Sớm thôi, sau cơn gió, họ xây tổ đầu tiên bằng cành cây. Trước khi đẻ trứng, đầu tiên ông phải thu thập thức ăn cho các thế hệ tương lai. Thu thập càng nhiều phấn hoa và mật hoa càng tốt trong một tuần. Máy bay mạnh mẽ có thể thu nhỏ hơn 200 lần mỗi giây. Rung động điên cuồng làm cho hoa rung chuyển, phấn hoa rơi dính vào lông nhung. Hoa lan phượng sẽ không thương hương tiếc ngọc chút nào. Lưỡi dài biết trái tim hoa, hấp thụ mật hoa bên trong. Cảm thấy nhiều hơn là giàu có, cũng có thể loại bỏ mật hoa, xoa lên móng vuốt. Gắn phấn hoa lại với nhau, tạo thành thực phẩm năng lượng cao như bột nhão. Sau đó lưu trữ trong phấn hoa lan ở chân sau. Anh ấy làm việc chăm chỉ mỗi ngày, hàng ngàn bông hoa. NHNG điều này không phải vì niềm vui được làm mẹ, mà là để đạt được một số loại mục đích quỷ quyệt và xấu xa. Hỗn hợp mật ong bột đã đủ rồi. Dầu có cạo sạch thức ăn ném vào phòng chăm sóc trẻ em và đẻ trứng đầu tiên trên đó. Sau khi nở, là nữ hay nam tùy anh ta quyết định. Rõ ràng con gái ngoan ngoãn và hiểu biết hơn. Sau khi che chắn gió nuôi dạy con cái, tiếp theo chỉ cần kiên nhẫn chờ đợi, con non được sinh ra để nằm trên thức ăn, không lo ăn uống. Phát triển nhanh, KHNGLU đâu? Cơ thể mập mạp đầy ẩm ướt, hình dạng của gió cũng được tiết lộ từng chút một, hơi thở xúc tu. Đôi cánh đã thay đổi rõ ràng. Các mô bên ngoài của cơ thể dần dần cứng lại thành áo giáp. Máy chủ bắt đầu hiển thị Star Blue, màu sắc đậm hơn một chút, cho đến khi giống hệt mẹ. Trong quá trình nở của con gái lớn, dâu có lại đẻ rất nhiều trứng xung quanh. Công chúa đã thành hình, sẵn sàng phá vào bất cứ lúc nào. Đêm đến, yên tĩnh, trên cây lớn bỗng nhiên rơi xuống một con côn trùng bay. Đề cờ điểm đầu của anh ta đã phản bội danh tính của anh ta. Đây là một chiếc ghế cắt lá vừa mới giao phối xong, giống như giàu có. Sau này cần xây tổ đẻ trứng càng sớm càng tốt. Đối với ý nghĩa, Linh Phi giao phối là nhiệm vụ duy nhất. Động vật ăn thịt sẽ dọn dẹp đống đổ nát của hắn. Sau này không tiếc công sức đào hang. Không giống như hoa lan phượng có thể giảm hang sẵn. Khi hang động sâu hơn, đôi cánh trở thành trở ngại. Chỉ nghe một tiếng bấm thôi, hắn không chút do dự xé bỏ gánh nặng. Từ đó trốn vào lòng đất, đóng cửa hang lại. Không bao giờ thấy mặt trời. Hiệu quả sinh sản của ngành công nghiệp cắt bờ cao đáng ngạc nhiên. Các quy trình đầu tiên đã được ấp thành công. Kích thước nhỏ, tất cả đều là nữ. Sinh ra là nghiệp gia. Hờ chăm chỉ thu thập lá cây, nấm nuôi cấy, cung cấp thức ăn cho cả một nhóm. Để thu thập nấm trưởng thành, sau khi gửi đến miệng tiến hành cho ăn. Để đảm bảo sự phát triển lành mạnh của nấm, chúng ta phải tạo ra nhiều lao động hơn để thu thập nguyên liệu thô. Rất nhanh sau đó sẽ đẻ lô trứng thứ hai. Quy trình mới có kích thước lớn hơn nhiều, kẹp miệng phóng đại, chứa nguyên tố kim loại, cứng và sắc nét, và sẽ sớm bắt đầu làm việc. Chỉ vài tuần sau, một nhóm lấy quy mô dì công hàng ngày ra ngoài thu gom, tải trọng về phía trước, mỗi con kiến đều để lại thông tin mùi, hướng dẫn cho đồng nghiệp. Cả đội không ổn định, đặt hàng, nhưng đôi khi không thể tránh khỏi, sẽ có một hoặc hai người không đi đường bình thường. Con đực lớn này muốn một con đường khác về phía tây, nhìn cái gai đằng sau nó, rõ ràng có đặc tính tấn công nhất định, nhưng sợ thì sợ chân trượt chân rơi vào bẫy. Danh hiệu hiển thị không phải là vô ích. Nghề muốn leo dốc, kẻ săn mồi đi lên bắn đạn cát và sỏi, che lửa. Công bờ bị bắn hạ, ngay lập tức bị cắn vào chân. Trong lúc hỗn loạn, con rắn cắn một viên đá, vừa vặn cho công ích cơ hội thoát ra. Mong muốn sống đã chiến thắng nỗi sợ chết, trốn thoát cũng là một phép màu. Hắn sống sót, ít nhất có thể sống lâu hơn một chút.
Cây lớn bên cạnh đường đi vừa vặn là nhà giàu có, công chúa cuối cùng đã nở thành công. Kích thước nhỏ hơn một chút, những cái khác không khác nhau. Điều quan trọng nhất là nó có khả năng sinh tồn. Tất cả đều được tính toán trước. Hắn sẽ tận dụng tốt bản năng sinh sản của con gái. Ưu tiên hàng đầu của công chúa, tìm vợ chồng. Trên đường đi gần như đã trở thành cái bụng của chim. May mà không gặp nguy hiểm bay vào bụi hoa lan. Tìm đúng chỗ thì không thiếu đối tượng. Mắt đối mắt, lập tức bắt đầu đuổi theo. Nhưng công chúa không kén chọn. Giao phối được hoàn thành sau khi tiếp xúc ngắn, sau đó trở về nhà nhanh nhất có thể. Nhìn ra con kiến người công cụ bận rộn, hắn có vẻ rất tự hào, chuẩn bị xây dựng đế chế của riêng mình. Hoa xuân càng nở càng rực rỡ, giống như mẹ tôi 2 tháng trước, công chúa bắt đầu thu thập bột không mệt mỏi, hỗn hợp mật ong, qua lại giữa bụi hoa và lỗ cây, cho thức ăn vào nước trước khi đẻ trứng, sau đó niêm phong lại theo cùng một cách. Hắn nghĩ như vậy không sai lầm, nhưng lại hoàn toàn sai lầm. Chắc chắn rồi, chân trước của anh ấy vừa rời đi. Mẹ tôi chạy tới, tìm độ ẩm vừa rồi để phá hủy. Sau khi mở nắp, trứng trắng mịn lộ ra ngoài. Nhìn thế nào cũng giống như một thanh phô mai ngon. Vậy thì đừng trách tôi vô tâm. Ông chú mím mông chui vào. Ăn sạch trứng của con gái, sau đó đẻ trứng của chính mình để thay thế. Nhanh chóng niêm phong lại trước khi con gái trở về. Hoàn thành mà không bị phát hiện, âm mưu. Thủ thuật này cũng quá tuyệt vời. Tự mình tiết kiệm đi lại hái mật ong, để lại tất cả công việc vất vả cho con gái. Chỉ cần ở nhà lặng lẽ canh chừng, ngay cả làm tổ cũng được. Biến con gái thành một tên khốn ngu ngốc, trái tim và khí độc. Nếu con gái có tham vọng, không thể đảm bảo sẽ không nổi dậy. Tính toán như vậy sau khi kết hôn, để đảm bảo mỗi đứa trẻ đều là con ruột, thế hệ khác cũng không được, như vậy mới có thể tận hưởng lòng trung thành mãi mãi. Nhưng con người không bằng trời, công chúa dường như đã phát hiện ra một số manh mối. Cả buổi sáng không ra ngoài hái mật ong, đành phải ra ngoài. Nằm mơ cũng không ngờ khi đến sẽ ổn thôi. Hờ a không về được nữa. Thật là ác quỷ, đến cùng sẽ có báo. Một ngọn núi cao hơn một ngọn núi. Từ nay công chúa không còn là nô lệ nữa. Cờ gen xấu xa trong cơ thể cũng đang thức tỉnh. Hắn quyết tâm vượt qua mẹ mình. Thế hệ công chúa tiếp theo phải cẩn thận. Khác với Lan Phong là KNG, việc khó khăn của lao động trộm cắp là tự nguyện, đoàn kết và trung thành là quy tắc sinh tồn của nó. Bộ não của cánh cắt lá chỉ có kích thước bằng đầu kim. Cơ bắp chiếm phần lớn khoang lò. Vì vậy, hiệu quả làm việc rất cao. Một đàn kiến sẽ sớm quét sạch một cái cây, nhưng họ sẽ để lại một phần nhỏ của lá để thực vật sống sót. Như vậy mới có thể đảm bảo phát triển bền vững. Bầu trời đột nhiên sấm sét cuồn cuộn và mưa đêm. Mặc dù không nghe thấy âm thanh, nhưng nó có thể cảm nhận được sự thay đổi của áp suất khí quyển. Không mau về nhà, sợ là sẽ bị mưa. Mỗi nhóm loài, tất cả đều có một hoặc hai con ma thông minh nhỏ như vậy. Lợi dụng khi bạn không chú ý, con kiến này vừa muốn quay đầu về nhà, đã được các nhà đầu cơ quá giang. Khả năng chịu trọng lượng của kiến không mạnh bình thường, cũng có thể là không biết, dù sao cũng chỉ cúi đầu đi về. Đội quân kiến nhanh chóng rút lui. Các nhà đầu cơ và công nhân người mẫu về nhà, nhưng một số bạn bè không may mắn như vậy. Đối với những con kiến nhỏ, giọt mưa như đạn pháo, người bị đập vỡ ngay lập tức bị lật ngựa. Một số thậm chí còn mất mạng trong không khí, nhưng sự hy sinh của họ gần như không đáng kể, bởi vì lúc này máu bờ đã phát triển đến cấp độ triệu. Nấm hùng vĩ đứng vững ở giữa một khu vực rộng lớn, và nó vẫn đang phát triển. Mở rộng là ham muốn nguyên thủy nhất của kiến. Tất cả đều bắt nguồn từ khả năng sinh sản siêu mạnh sau này. Tuy nhiên, động vật ăn cỏ càng lớn, càng hấp dẫn trong mắt kẻ săn mồi. Hành quân bờ đang tập trung lực lượng, sẵn sàng tấn công. Họ giống như dân du mục, năm vừa di cư vừa giết chóc. Nếu trên đường đi không gặp được tổ thích hợp, tất cả hành quân bờ sẽ thành hình khối, bảo vệ chữ bờ ở chính giữa. Chỉ chờ bình minh đại quân rút ra. Trên đường đi gặp phải sinh vật sống hầu như đều khó thoát dễ chết. Đặc biệt là những tên lính hung ác, cứ như thể là lưỡi hái của thần chết cắm vào miệng. Con mồi lớn hơn cũng chỉ là thêm thịt vụn thôi. Bị chặt 8 mảnh là số phận khó trốn thoát. Một cỗ máy giết người hiệu quả và tàn bạo như vậy, khi gặp phải các loài kiến khác, chắc chắn sẽ khơi dậy bản chất khát máu. Máu bờ đang gặp nguy hiểm.
tấn công vào bên trong tổ bằng phô mai sấm sét, bị đánh chặn ngoan cường bởi Che Guevara. Một số nghề cố gắng chuyển ấu trùng quý giá, lợi thế lớn nhất của họ là số lượng, phải tiêu diệt đội tiền phương của kẻ thù sớm. Trong chiến tranh, đánh đơn không phải là đối thủ thì đánh nhau, khi trận chiến dữ dội và lo lắng, sau đó gửi vũ khí bí mật. Những dịch vụ quân sự quá khổ này, kích thước cơ thể lớn hơn nhiều so với thủ công thông thường. Trong tình trạng an toàn, họ là đội quân sợ hãi sau này. Chiến binh có thể tấn công, giống như một con voi khổng lồ nghiền nát một con chó săn. Thần chiến tranh ra, kết quả là gì? Người bảo vệ dần dần đảo ngược tình hình, kẻ xâm nhập đã nếm được mùi vị của 5 con ngựa chia xác, cơ thể mạnh mẽ trở thành một chi bị cụt và một cánh tay bị gãy. Vừa rồi còn như sói như hổ, lúc này lại thành tàn binh bại tướng, khi chạy trốn muốn giải thêm mấy cái chân. Xem ra quân xâm lược cũng không phải là bất khả chiến bại. Mặc dù đón Diệp Bờ đã phải trả giá đắt, nhưng cuối cùng đã dũng cảm kiên cường bảo vệ quê hương. Máu của chiến binh không đổ vô ích, LINH hồn của họ sẽ sống mãi. Mọi chiến binh sống sót đều ngưỡng mộ. Di hài của các liệt sĩ, cẩn thận vận chuyển đến giữa tổ. Chôn vào loại bờ. Đây là một nơi thiêng liêng, xác chết chất đống cao như ngọn hải đăng của đức tin. Thắp sáng quyết tâm bảo vệ quê hương mãi mãi.